Bình Thạnh ơi, mình lạc mất nhau thiệt rồi. Có những chuyến đi chẳng cần vali, cũng chẳng cần sửa soạn áo quần. Chỉ cần một buổi chiều lộng gió, mang theo một mớ ký ức đủ sâu là đủ để dắt người ta tìm về. Tôi lần tìm về thăm lại cồn Bình Thạnh sau ngót nghét gần 60 năm trời. 60 năm, nghe thì dài dằng dặc, vậy mà ngoảnh đi ngoảnh lại, nó vụt qua cái dèo. Cứ ngỡ như đi chút xíu rồi về thôi, như thời mình còn lội bùn tắm sông, bị má cầm roi rượt rần trời, mà cái miệng vẫn cười hớn hở. Vậy mà hôm nay, bước chân chạm lại đất quê, sao thấy lòng mình ngơ ngác quá. Mình đứng giữa quê mình, mà hệt như người dưng nước lạ. Con sông cái vẫn đó, con nước vẫn ròng vẫn lớn, mà sao tôi kiếm hoài không thấy bóng dáng con đò năm cũ. Ngày đó, đò như nhịp thở của cái xóm cồn này. Sáng chở mấy dì đi chợ, chiều đón mấy ông say xỉn ngã nghiêng về. Đêm đêm, giữa cái tĩnh lặng của đất trời, vẫn còn nghe tiếng dầm khua nước lõm bõm, lẫn trong tiếng thở dài của những mối tình thầm kín không dám gọi tên. Tôi đứng lặng, cố hít một hơi thiệt sâu để tìm chút hơi hướng cũ. Cái mùi mắm kho của má. Cái mùi lạ lắm, nó quyện vào gió sông, nó đóng đinh vào trí nhớ tôi suốt mấy chục năm buôn ba xứ người. Nhưng giờ thì đâu mất tiêu rồi, chỉ còn lại một khoảng trống mênh mông đến nao lòng. Hàng dừa già vẫn đứng đó, nhưng sao trông mỏi mệt quá chừng. Hồi đó vừa hay nghiêng mình hóng tụi nhỏ giỡn hớt, nghe gió kể chuyện mùa nước nổi. Còn giờ chúng cứ đứng im lìm, như đang chìm vào một giấc ngủ sâu, giấc ngủ của những điều không bao giờ trở lại. Chợ cồn ngày xưa đâu có giàu sang gì, nhưng mà nó rộn lắm. Người bán ít, người mua cũng chẳng bao nhiêu, nhưng cái bụng người dân quê thì lúc nào cũng hào sảng, rộng rinh như đồng đất quê mình vậy. Giờ chợ buồn hiu hắt, người quen chắc cũng theo chồng theo con, hay theo một miền đất mới mà đi biệt xứ rồi. Tiếng cười cũ chắc cũng trôi theo con nước lớn rộng mà mất tâm. Tôi nhớ mấy đám bần ven sông, nhớ những mùa nước lên bơi xuồng đưa em đi hái trái. Bông bận tím rịm cả chiều quê, tím đến mức tôi tưởng như nó nhuộm luôn cả mấy lời thề non hẹn biển của tôi và em hồi đó. Quê mình lúc ấy ai cũng nghèo, nhưng cái tình thì giàu dữ lắm. Nhớ hông em, cái xóm cửa gà đêm về đèn đuốc sáng trưng. Chẳng phải đèn điện cao áp gì đâu, chỉ là mấy ngọn đèn dầu, đèn măng sông thôi. Vậy mà sao soi rõ cả những giấc mơ xanh. Đôi tay em thoăn thoắt chẻ lát, sợi nào sợi nấy nhỏ xíu như chỉ thêu. Còn đôi mắt thì cứ lén ngước lên trời đếm sao, mơ về cái ngày mình nên duyên chồng vợ. Tuổi trẻ mà, chỉ biết mơ chứ đâu có biết sợ gì. Có những chuyến đi tưởng chừng đi một chút rồi về. Ai dè gieo một cái, tôi rời xứ cồn biền biệt không hẹn ngày trở lại. Đâu ai ngờ lời thề ngày xưa lại mỏng manh hơn cả ngọn gió chướng. Tôi đi rồi lạc lối, quên luôn cả đường về trong tim. Đến lúc quay lại thì nhà giảng mất tiêu, khém đầu sọ cũng lỡ rồi. Những cái tên nghe thương như tên người thân thuộc: Bình Phu Lợi, Cồn Trội, Khém Miễu, Khém Cây Gòn, Khém Hột Dịch, Bình Hòa, Bình Linh, Bình Mỹ A, Bình Hưng, giờ chỉ còn nằm lặng lẽ trong ký ức. 60 năm một kiếp người, nay tôi về mà thấy mình như đang đi trong một cơn chim bao dài không dứt. Bình Thạnh giờ người ta gọi bằng cái tên khác rồi.
Còn tôi chỉ biết gọi bằng hai chữ kỷ niệm. Giờ đêm mưa, không còn nghe tiếng đàn giọng trên đồng, cá không còn quẩy đuôi đùa trăng, đến cả mấy bông sen ngoài đồng cũng chẳng còn chỗ mà nở cho đàng hoàng tử tế. Tôi quay lưng, lòng buồn rười rượi, vì cảnh cũ người xưa đều đã đổi dời. Bỗng nghe ai đó hỏi: Ông Tiệm diễn giả ông? cái giọng miền nào nghe xa lạ quá chừng. Tôi đứng chết trân, chẳng biết trả lời sao cho đặng. Tôi đi tìm quê, mà chắc quê không đợi tôi nữa rồi. Bình Thành ơi, có lẽ mình mất nhau thiệt rồi.